Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về cách chữa mắc lẹo. Mình sẽ thực hiện theo một cái cách đơn giản nhất, không phải dùng quá nhiều bộ huyệt, mặc dù có khá nhiều bộ huyệt trong cái chữa mắc lẹo này. Trước khi trình bày thì mình lại muốn giới thiệu với các bạn một vài những cái kiến thức cơ bản của diện chẩn. Thường thì mình vẫn hay nói với các bạn về những cái thuyết như là thuyết đồng ứng, thuyết phản chiếu trong diện chẩn. Hôm nay mình đặc biệt muốn giới thiệu với các bạn về cái thuyết đồng ứng, bởi vì mình thấy nó khá là thú vị, khá là lạ lẫm. Đối với các bạn mà thích tìm hiểu những cái điều mới lạ đó, thì khi các bạn nghe các bạn sẽ wow, có như vậy nữa hả? Còn đối với các bạn mà hay chấp vào những cái kiến thức đã có của mình, các bạn sẽ cho rằng nhảm nhí, xàm xí. Điều đó cũng không sao hết, bởi vì đó là một cái chuyện rất là bình thường và mình không có gì để phàn nàn hết. Mình vẫn muốn giới thiệu với các bạn những cái điều thú vị mà diện chẩn đưa đến. Nói về đồng ứng, đồng có nghĩa là giống, ứng là tương ứng. Đồng ứng là những cái gì giống nhau, nó có liên hệ mật thiết với nhau, nó luôn tìm đến nhau và nó có tác động qua lại với nhau. Đồng ứng nó có chia ra đồng âm, đồng tự, đồng vị, đồng hình. Thì trước tiên mình nói về cái đồng âm đi, cái đồng tự. Đồng tự thì chúng ta có những, trong cái tiếng Việt nó có những cái từ, thí dụ như từ sống, sống mũi, sống lưng, sống tay, sống chân. Khi chúng ta đau lưng, chúng ta hoàn toàn có thể tác động vào cái vùng sống mũi này để trị đau lưng, hoặc là cái sống tay để trị đau lưng. Rồi chúng ta có cái từ đầu, đầu chân mày nè, đầu mũi nè, đầu vai nè, đầu gối nè, đầu ngón tay, đầu ngón chân. Khi chúng ta đau nhức đầu, chúng ta tác động vào vùng vai, đầu vai, hoặc là vùng đầu gối, hoặc là đầu ngón tay, ngón chân, chúng ta dây ấn bún gì đó, nó cũng có thể trị đau nhức đầu. Rồi chúng ta có cái từ cổ, cổ họng nè, cổ vai gáy nè, cổ tay nè, cổ chân nè. Khi chúng ta đau cổ họng chẳng hạn, chúng ta tác động vào đây trị đau họng, hoặc là đau cổ vai gáy, chúng ta tác động vào đây. Rồi chúng ta có cái từ bụng. Chúng ta, đây là cái bụng tay của mình, cái bụng chân tức là cái bắp chuối. Khi mà các bạn ăn không tiêu, các bạn đau bụng chẳng hạn, các bạn hoàn toàn có thể dây ấn vuốt vào đây tìm điểm đau để tác động. Hoặc là các bạn đau bụng kinh, các bạn cũng tác động vào đây tìm điểm đau để giải quyết cơn đau. Rồi chúng ta cũng có cái từ mắt, là cái mà hôm nay chúng ta cần nói nè. Mắt cá, mắt cá tay, mắt cá chân, chúng ta hoàn toàn có thể dùng để chữa đau mắt. Rồi nói về cái đồng hình của mắt luôn. Chúng ta có những cái đồng hình giống con mắt, chúng ta cũng có thể nhắm mở giống như con mắt. Rồi chúng ta hãy tưởng tượng cái nhãn cầu của mình, đây cũng là hai cái vùng tròn hai bên gò má, hai cái vùng tròn của cánh mũi. Rồi chúng ta cũng có thể có những cái đồng hình do chúng ta tự tạo ra. Thí dụ như đây, khi chúng ta làm hai cái bàn tay như vậy, nó cũng đồng ứng với hai con mắt. Chúng ta cũng có những cái đồng hình, thí dụ như hai cái lỗ tai, nó giống như hai quả thận, hoặc là cái dạ dày của mình. Rồi khi chúng ta nắm tay lại, nó cũng đồng ứng với cái đầu. Hoặc là chúng ta khi ngón cái giơ lên,
nó sẽ đồng ứng với quả tim. Rồi có những cái đồng vị, thí dụ như ngón tay như thế này, nó giống như hai cái chân, thì ngay cái vị trí này nó là hai cái đầu gối. Cũng nói về những cái đồng hình mà chúng ta có thể tạo ra đó, thì các bạn biết là để chữa những cái bệnh phụ khoa, khi chúng ta khép tay lại, đây nó cũng giống phải không? Ở đây cũng vậy. Hoặc chúng ta có thể làm như vậy, nó cũng giống với cái đó. Và chúng ta tác động vào đây, chúng ta hơ chẳng hạn, dùng ngải cứu hơ nóng, dùng máy xích tóc hơ lên, chúng ta để chữa cho bệnh của cái đó. Chúng ta cũng còn rất khá nhiều cái đồng ứng nữa, mà bây giờ nếu mình nói hết thì nó sẽ hết đi cái thời gian của cái chữa mắc lẹo. Vì đó mình chỉ nói bao nhiêu đó thôi, để cho chúng ta thấy được cái sự thú vị của cái tiếng Việt của chúng ta. Bây giờ để chữa cái đau mắt, bao giờ cũng bắt đầu bằng cào đầu. Đầu tức là não. Và hôm nay chúng ta vừa biết được cái đầu tròn này nó lại giống như cái nhãn cầu của chúng ta. Rồi sau óc chúng ta cũng có hai cái vùng phản chiếu, hai con mắt. Ngay đây khi chúng ta cào, cái vùng này đi ra tới sau óc, nó cũng là cái thần kinh thị giác, đi qua cái thần kinh thị giác. Ngay hai bên này cũng vậy. Do đó khi chúng ta cào đầu là chúng ta cũng đã chữa mắt. Gan chủ về mắt. Do đó mình đề nghị các bạn sẽ làm ngũ hành tương sinh. Nếu các bạn chưa biết ngũ hành tương sinh là thế nào, các bạn có thể xem lại clip đó. Mình chỉ nói qua, chúng ta sẽ đánh tô màu vùng tam giác gan bên phải. Thứ hai là vùng tim ở hai bên. Thứ ba là vùng tỳ ở bên trái cánh mũi. Thứ tư là vùng phổi ở hai bên cánh mũi. Và thứ năm là vùng thận ở hai bên trán. Sau khi đánh ngũ hành tương sinh, chúng ta sẽ tác động trực tiếp. Nếu có lăng, cái lăng các bạn có thể dùng cái lăng. Và mình nghĩ là các bạn sẽ không có cái lăng đâu, thì các bạn có thể dùng cái cây giò hoặc là cái đầu đũa inox gì đó, một cái giò nào nó nhẹ nhàng để các bạn tác động vào cái vùng mắc lẹo. Thí dụ như các bạn bị ở phía trên, các bạn dây rất nhẹ. Bình thường chúng ta không nên tác động vào cái vùng mắt, nhưng khi mà bị mắc lẹo nó có một cái vùng cộm, chúng ta có thể rung nhẹ nhàng, dây nhẹ nhàng thì không ảnh hưởng. Chúng ta dây rất nhẹ, 3 lần cách khoảng, một lần nhẹ khoảng chừng 15-20 cái gì đó. Và mình cũng giới thiệu với các bạn về những cái phản chiếu của mắt ở trên mặt. Thì ngay đây chúng ta có những cái đội hình phản chiếu. Trên trán của chúng ta nè, là cái vùng đầu, các bạn thấy cái màu xanh không? Nó có hai con mắt. Và hai con mắt này các bạn thấy nó lại phản chiếu một lần nữa trên cái ngón tay út của hai cái bàn tay nè. Rồi nó lại phản chiếu, hai cái con mắt của chúng ta nó lại phản chiếu cái vùng mắt trên bàn tay ở dưới cái ngón giữa nè. Vùng phản chiếu thứ nhất, vùng phản chiếu thứ hai, rồi lại vùng phản chiếu ở đây. Đó đều là con mắt của mình. Rồi chúng ta cũng có cái vùng phản chiếu ở ngay lưng. Thì các bạn thấy nè, ngay sau óc của mình, ngay sau cái vùng cổ của mình nè, là hai con mắt. Hai con mắt nó cũng thể hiện trên lưng, từ ngay cái nách chúng ta đi vào
qua khỏi cái bờ xương vai á, 2 con mắt. Ngay cái chỗ này là nơi mà cái cánh tay vói không tới. Rồi 2 con mắt này nó lại thể hiện trên 2 cái bàn chân, các bạn thấy không? Nó lại phản chiếu trên 2 bàn chân. Chúng ta tác động vào ở đây, nó cũng là vùng mắt. Ngay đây cũng là vùng mắt. Và ở dưới bàn chân lại có 2 con mắt ngay đó. Do vậy mình lưu ý các bạn mà bị đau mắt á, các bạn không nên bỏ dép ra, không nên đi chân đất. Có thể là các bạn sẽ đạp gai hay là chạm vào đá sắc bén. Nói chung là nó không tốt cho mắt. Khi nào hết đau mắt rồi các bạn có thể bỏ dép ra, nhưng khi bị đau mắt nên giữ gìn cái bàn chân cho tốt. Rồi bây giờ chúng ta tác động vào dây rung nhẹ vào cái vùng mắt. Rồi chúng ta cũng tác động vào vùng phản chiếu mắt ở đây. Đây cũng là mắt. Chúng ta sẽ dây để tìm sinh huyệt, có nghĩa là cái điểm đau á. Có thể các bạn hơi nóng, dùng ngải cứu hoặc máy sấy tóc hơn. Hoặc các bạn dùng cao salon mask, các bạn cắt miếng cạnh vuông khoảng 4mm, các bạn dán ngay vào cái vùng chân mắc lẹo. Hoặc các bạn có thể dán xung quanh mắt, 1 miếng, 2 miếng, 3 miếng, các bạn dán xung quanh mắt. Các bạn đau bên nào dán bên đó. Hoặc nếu mà nó đã có nhiễm mủ rồi cả mắt á, các bạn nên dán cả 2 bên. Các bạn cũng dán ở vùng này là vùng 2 bên mắt. Rồi các bạn cũng dán ở những cái điểm sinh huyệt tìm thấy ngay miệng. Sau đó chúng ta sẽ tác động vào những cái vùng đồng ứng. Thứ nhất là vùng này, ngón tay út. Thứ hai là những cái vùng mắt này, mắt tay nè. Rồi vùng mắt này. Rồi vùng mắt cá. Chúng ta lăn, dây, ấn, hơi, chúng ta làm những cái biện pháp tác động vào. Rồi chúng ta có mắt cá chân, chúng ta có con mắt ở gan bàn chân, chúng ta cũng tác động vào. Rồi chúng ta tác động vào vùng mắt ở đây. Bao nhiêu đó mình thấy là quá nhiều con mắt rồi. Chúng ta tác động vào. Trường hợp mà mới bị thì các bạn nên làm liền, thì nó rất dễ dàng để gom lại. Chúng ta không chờ nó đến mưng mủ. Và nếu mà trường hợp nó đã bị mưng mủ á, thì khi đó chúng ta cần phải có những cái bộ huyệt tiêu viêm. Nhưng mình thấy giới thiệu với các bạn thì nhiều khi các bạn lại rối rắm. Mình giới thiệu với các bạn một cái huyệt duy nhất có tác dụng kháng viêm. Đó là huyệt 38, ngay nhân trung kéo ra và nằm trên cái đường nhăn má miệng. Huyệt 38 chúng ta dây 38, chúng ta dây 30 cái, xin lỗi. Chúng ta dây 30 cái, hoặc chúng ta gạch chừng 15-20 cái gì đó. Chúng ta cũng làm 3 lần kết khoản. 3 lần kết khoản có nghĩa là chúng ta làm xong, chúng ta ngưng vài giây, rồi chúng ta làm lần thứ 2, rồi lần thứ 3. Thế là chúng ta đã hoàn thành cái chữa mắc lẹo. Các bạn thấy khá là đơn giản và cũng khá là thú vị phải không? Mình vẫn không hiểu là vì sao mà ngày xưa ông bà tổ tiên của mình lại những cái kiến thức gì đã khiến cho ông bà của mình nghĩ đến những cái từ, tạo ra những cái từ tiếng Việt như vậy mà nó có cái sự liên quan với nhau.
lúc đó đã có diện chẩn ở đâu, và các ông bà tổ tiên của mình biết gì về y học, biết gì về mà đã sáng tạo ra những cái từ ngữ mà nó vốn cái liên quan như vậy, mình không hiểu luôn. Và đặc biệt thầy Bùi Quốc Châu là một cái sự kết nối tuyệt vời để cho chúng ta thấy được cái văn hóa Việt Nam, cái ngôn ngữ Việt Nam nó tuyệt vời như thế nào, để chúng ta có thể giới thiệu được cái vốn cái văn hóa của Việt Nam đến với thế giới. Và hiện nay các bạn biết là cái xu hướng của thế giới là chúng ta hạn chế dùng thuốc. Do đó mà với cái tiêu chí không dùng thuốc mà để cho cơ thể tự chữa bệnh, mình nghĩ rằng diện chẩn hoàn toàn có thể được thế giới quan tâm, và nó hoàn toàn có thể giúp ích được cho thế giới. Đó là cái sự tin tưởng, cái sự tự tin của mình đối với cái phương pháp diện chẩn này. Và trước khi dứt lời, con xin một lần nữa cảm ơn thầy tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn. Mình cũng xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và mình chúc các bạn thành công với những cái giải pháp rất là đơn giản này. Xin cảm ơn các bạn.